chín ngọt thơm ấy. Cây này chín rồi, cây này. Ôi, không ăn bà chị cũng nọ thì đưa Kim Xuyên nhà mua dưa nhà Hạnh Yến kia. Thế
nó nhìn thấy có cái này cái hôm giờ bà mới đi lên đèo Châu Tà, thế là thấy ông điện, ông bảo là này nói chuyện với khách này, khách thì đâu? Nó bảo là Thịnh là anh cậu đi bố này lúc đấy em là Thịnh xuống này, thế xong này nghĩ là nó xong bảo ra tới giờ tự nhiên cỗ lúc 4 giờ, thế xong đến lúc ăn xong các bà còn ngồi mình lại phải đi cho.
ơi. Gọi cho mình.
chim các thứ này. Bây giờ cũng nhưng mà dịch vừa rồi trẻ con ốm nhiều thế này thôi. Lúc chị đi ra bắt về cứ tính bằng con cái thôi, to bằng con nhưng mà dựng sang này thế là thích nuôi. Thấy không?